nhịp điệu cuộc sống và bản sắc văn hóa người StylNG. Trước những năm 1990, khái niệm về dãy đối với người StylNG ở vùng đất Đồng Nai không chỉ là một khoảnh đất sản xuất đơn thuần, mà đã nâng lên thành một phần máu thịt của cuộc sống, một di sản gắn bó với bao thế hệ. Canh tác lúa dãy, hay còn gọi là lúa khô, chính là phương thức sản xuất truyền thống, thể hiện sự am hiểu sâu sắc về tự nhiên, đồng thời là một nét văn hóa đặc sắc đã tồn tại rất lâu đời, định hình nên bản sắc của cộng đồng này. Vòng tuần hoàn canh tác theo hơi thở đất trời. Quy trình canh tác lúa dãy là một vòng tuần hoàn quen thuộc, diễn ra nhịp nhàng theo hơi thở của đất trời và quy luật tự nhiên. Hàng năm, khi tiết trời bắt đầu chuyển mình, thường là vào khoảng tháng 2, tháng 3 âm lịch, người StylNG khởi đầu công đoạn phát dãy. Đây là lúc họ chọn và khai quang những khoảnh rừng, dọn dẹp cây cối. Sau khi được phơi khô dưới nắng, dãy sẽ được đốt một cách cẩn trọng để tận dụng nguồn tro làm phân bón tự nhiên, rồi thu dọn sạch sẽ, sẵn sàng đón vụ mùa mới. Bước ngoặt của vụ mùa đến vào khoảng tháng 4 âm lịch, khi những cơn mưa đầu mùa bất chợt đổ xuống, đánh thức đất đai. Khác biệt với canh tác lúa nước, công việc gieo trồng trên dãy thường bắt đầu bằng việc trồng xen kẽ các loại cây ngắn ngày. Thông thường, người phụ nữ StylNG sẽ đảm nhận việc chọc lỗ trồng bắp và các loại rau quả như mướp, bí, dưa gang, dưa hấu và cà chước. Sự đa dạng này không chỉ đảm bảo nguồn thực phẩm phong phú cho gia đình, mà còn giúp giữ ẩm và cải tạo đất, thể hiện triết lý canh tác bền vững. Khoảng một tuần sau, khi đất đã sẵn sàng, công việc chính là chọc lỗ trồng lúa dãy mới được tiến hành. Công cụ thô sơ, nhưng với bàn tay khéo léo, người StylNG đã tạo nên những hốc đất nhỏ, nơi hạt lúa được đặt vào, chờ đợi sự sống nảy mầm. Lúa dãy là giống lúa có thời gian sinh trưởng khá dài, kéo dài khoảng 5-6 tháng. Sự chờ đợi kéo dài này mang lại một vụ mùa quý giá, gói trọn công sức và niềm hy vọng của cả cộng đồng. Hương vị ký ức và nét văn hóa đặc sắc. Ký ức về mùa lúa dãy luôn gắn liền với hương vị không thể nào quên của núi rừng. Hạt gạo dãy nổi bật với độ dẻo, vị ngọt thanh và hương thơm đậm đà đặc trưng. Nhớ lúc còn nhỏ, đến mùa lúa dãy được ăn cơm gạo lúa mới thơm ngon không thể diễn tả nổi, đã khắc họa rõ nét giá trị tinh thần của hạt lúa này. Đặc biệt hơn cả là món cơm lúa mới ăn với canh thụt, một món canh truyền thống tuyệt vời, thường được nấu từ các loại rau rừng, măng và có thể có thịt thú rừng hoặc cá. Nguyên liệu được giã thụt nhuyễn, tạo nên sự kết hợp hương vị dân dã, tinh túy, là tinh hoa ẩm thực của người StylNG. Mùa dãy cũng là mùa bắp nướng, bắp luộc, mang lại nguồn dinh dưỡng và niềm vui giản dị, gắn kết gia đình. Khoảng tháng 10, tháng 11 âm lịch, khi trời bắt đầu se lạnh và gió nhiều, những cánh đồng lúa gặt xong trở thành không gian sinh hoạt văn hóa ấm áp. Đó là lúc những đứa trẻ StylNG cùng với người lớn bắt đầu thả diều. Trong ánh trăng sáng lạnh lẽo, diều bay vút trên bầu trời cao, rồi được neo lại, người lớn đốt lửa sưởi ấm, kể những câu chuyện dân gian truyền đời. Đám con nít chui vào đống rơm, nằm nghe tiếng sáo diều du dương và say sưa nghe kể chuyện, nướng khoai ăn khi đói bụng. Những đêm dài nằm ngoài cánh đồng lúa, có khi gần sáng khuya mới về nhà, đã trở thành ký ức đẹp đẽ, khắc sâu tình yêu với đất đai và cộng đồng, bồi đắp nên tâm hồn của thế hệ trẻ. Ngày nay, phương thức canh tác lúa dãy truyền thống đã dần thu hẹp do những thay đổi về đời sống, sự phát triển của nông nghiệp hiện đại và chính sách bảo tồn rừng. Tuy nhiên, hình ảnh dãy lúa, những công cụ chọc lỗ và hương vị của hạt gạo lúa mới vẫn là một phần ký ức vô giá, không thể phai mờ trong tâm hồn người StylNG. Đó là minh chứng sống động cho bản sắc văn hóa, cho sự gắn bó mật thiết, đầy tôn kính giữa con người StylNG và mảnh đất Đồng Nai nắng gió, nơi họ đã cùng nhau viết nên một chương sử về cuộc sống tự cung tự cấp, hài hòa và tôn trọng thiên nhiên. Những giá trị văn hóa từ nhịp điệu canh tác này chính là nền tảng tinh thần, là mạch nguồn văn hóa cần được gìn giữ và trân trọng mãi về sau. The rhythm of life and cultural identity. Before the 1990s, the Ray, Swidden field/cultivated upland field, for the StylNG people was not just a simple piece of land, but an integral, blood-bound part of life for many generations. Upland rice cultivation, also known as dry rice, was the traditional method of production, demonstrating a profound understanding of nature and a unique cultural feature that has existed in this community for a very long time. The cycle of cultivation. The process of cultivating upland rice is a familiar cycle, unfolding harmoniously with the breath of the earth. Annually, when the seasons change, usually around the second or third month of the lunar calendar, the StylNG people begin the task of clearing the Ray field. This is when they select and clear patches of forest, tidying the trees. After drying, the field is burned to utilize the ash as natural fertilizer, then cleaned, ready to welcome the new season.
The turning point of the season comes around the 4th month of the lunar calendar, when the first rains fall, awakening the soil. Unlike wet rice cultivation, planting on the ray often begins by intercropping short-term crops. Typically, Scythian women are responsible for making holes to plant corn and various vegetables and fruits such as lupa, squash, cantaloupe, watermelon, and eggplant first. This diversity not only ensures an abundant food source, but also helps retain moisture and improve the soil. About a week later, when the soil is ready, the main task of making holes to plant the upland rice begins. The tools are rudimentary, but the skillful hands of the StylNG people create small holes where the rice seeds are placed, awaiting the germination of life. Upland rice is a variety with a relatively long growth period, lasting about 5 to 6 months from sowing to ripening and harvest. This prolonged waiting yields a precious harvest. The taste of memory and unique culture, memories of the upland rice season are always tied to an unforgettable taste. Upland rice grains are sticky, subtly sweet, with a rich, distinctive aroma of the mountains and forests. I remember when I was little, during the upland rice season, eating the indescribably delicious new rice. Even more special is the dish of new rice with NGЯO, a wonderful traditional soup, often cooked from various wild vegetables, bamboo shoots, and sometimes forest meat or fish, which is pounded smooth, creating a rustic, exquisite flavor combination. The ray season is also the season for grilled and boiled corn, providing nutrition and simple joy. Around October or November, when the weather begins to cool and the wind picks up, the harvested rice fields become a space for warm cultural activities. That is when StylNG children, along with adults, begin to fly kites. In the bright, cold moonlight, the kites soar high into the sky and are then anchored. Adults light a fire to warm themselves, telling time-honored folk tales. The children crawl into the hay pile, listening to the melodious sound of the kite flute, engrossed in the stories, and roasting sweet potatoes to eat when hungry. Those long nights spent out in the rice fields, sometimes returning home near dawn, have become beautiful memories, deeply etching a love for the land and the community. Timeless value. Today, the traditional method of upland rice cultivation has gradually diminished due to changes in lifestyle and forest conservation policies. However, the image of the rice ray, the hole-making tools, and the flavor of the new rice grains remain an invaluable part of the memory. It is a vivid testament to the cultural identity and the intimate, respectful bond between the StylNG people and the sun-drenched, windy land of Dong Nai, where they together wrote a chapter of history about self-sufficient living in harmony with nature.